Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ năm ngày 5 tháng 12 năm 2019. Kính mời các bạn xem bản tin Trump bực tức khi rơi vào chảo lửa của Hạ viện. Vâng, trong thời gian vừa qua các bạn cũng đã chứng kiến hình ảnh đó là việc Hạ viện của Mỹ liên tục đưa ra những cáo buộc đối với Tổng thống Donald Trump của Mỹ về những việc mà ông có thể liên quan. Và Tổng thống Mỹ Donald Trump đang bị Hạ viện quay rất chóng mặt bằng các cáo buộc khác nhau và báo chí quốc tế bắt đầu đăng tải về việc này. Đây là hình ảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump. Chứng cứ luận tội Trump quá choáng ngợp, báo cáo Hạ viện nói như vậy. Chứng cứ về những hành vi sai trái để luận tội Tổng thống Mỹ Donald Trump nhiều một cách choáng ngợp theo Ủy ban điều tra luận tội cho biết. Tổng thống đã đặt quyền lợi chính trị của cá nhân lên trên quyền lợi của đất nước. Một báo cáo then chốt gửi tới các nhà lập pháp thuộc Hạ viện cho hay như vậy. Ông Trump đã đặt tư lợi cao hơn quyền lợi của đất nước bằng cách tìm cách kêu gọi can thiệp nước ngoài từ Ukraine để giúp ông trong cuộc tái tranh cử vào năm 2020, theo báo cáo được đưa ra. Báo cáo được soạn thảo ra để tạo hồ sơ vụ xử loại ông Trump khỏi ghế Tổng thống. Và điều này là đối với những nước dân chủ và tự do là hết sức bình thường. Nhưng tại những nước như Việt Nam, Cuba, Trung Quốc, Bắc Triều Tiên, Lào thì nó dường như là một sự việc hết sức mới lạ. Và cuộc săn phù thủy, điều mà Tổng thống Trump nói Hạ viện đang nhằm vào ông, đang diễn ra ngày càng quyết liệt. Đây là hình ảnh Chủ tịch Ủy ban Tư pháp Hạ viện Mỹ Chenry phát biểu tại phiên điều trần vào ngày 4 tháng 12 vừa qua. Ông Trump phủ nhận mọi cáo buộc và mô tả cuộc điều tra luận tội như một cuộc săn phù thủy. Trước khi bản phác thảo báo cáo được công bố, ông Trump đã tấn công cuộc điều tra của Đảng Dân Chủ và nói rằng nó rất không yêu nước. Sau khi báo cáo được công bố, thư ký Nhà Trắng Stephanie nói Đảng Dân Chủ hoàn toàn thất bại trong việc đưa ra bằng chứng về việc làm sai trái và rằng báo cáo này chẳng phản ánh cái gì ngoài sự thất vọng của chính họ. Báo cáo này hiện đã được gửi tới Ủy ban Tư pháp Hạ viện, nơi sẽ bắt đầu quá trình luận tội hôm thứ Tư và sẽ chính thức xem xét các tội danh của Tổng thống Mỹ Donald Trump. Và hình ảnh các bạn thấy đây là những cái người mà làm việc trong Hạ viện của Mỹ, và ngay cả Tổng thống Mỹ cũng sẽ bị luận tội nếu họ nghi ngờ ông không trung thực và có những hành động mà sai trái với pháp luật. Vấn đề về an ninh quốc gia của Mỹ cũng đã được ra với Tổng thống Mỹ Donald Trump vì cũng có nhiều nghi ngờ và cáo buộc rằng ông có thể có những liên quan. Đây là hình ảnh binh lính Mỹ đang hành quân. Báo cáo nói gì? Báo cáo điều tra luận tội Trump-Ukraine được Ủy ban Thường vụ về Tình báo Hạ viện công bố vào hôm thứ Ba. Báo cáo này cho rằng cuộc điều tra bóc trần các nỗ lực kéo dài hàng tháng trời của Tổng thống Mỹ Donald Trump nhằm sử dụng quyền lực cá nhân của mình để kêu gọi sự can thiệp của nước ngoài có lợi cho ông trong cuộc bầu cử vào năm 2020. Mưu đồ của Tổng thống Mỹ Donald Trump đã làm sụp đổ chính sách đối ngoại của Mỹ đối với Ukraine và làm suy yếu an ninh quốc gia trong nỗ lực thúc đẩy hai cuộc điều tra có động cơ chính trị nhằm giúp cho chiến dịch tái tranh cử của ông ta, báo cáo đã viết như vậy. Thì với những thông báo như thế thì rõ ràng là Hạ viện của Mỹ bắt đầu vào cuộc và Tổng thống Mỹ Donald Trump phải điều trần và trả lời trước công luận nếu ông có sai sót. Thông tin về can thiệp của Nga vào cuộc bầu cử của Mỹ cũng đã được đưa ra. Đây là hình ảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump và Tổng thống Ukraine mới đắc cử Zelensky. Tổng thống Trump yêu cầu Tổng thống Ukraine mới đắc cử công khai tuyên bố điều tra một đối thủ chính trị mà ông Trump có vẻ e ngại nhất, cựu Phó Tổng thống Mỹ, và tung ra một thuyết âm mưu rằng Ukraine chứ không phải Nga đã can thiệp vào cuộc bầu cử của Mỹ vào năm 2016. Các chứng cứ về việc làm sai trái này hiện nhiều một cách choáng ngợp, và các chứng cứ rằng ông ta đã cản trở Quốc hội cũng vậy, thì trong báo cáo đã ghi như thế. Và để gần lại các bạn thấy rất rõ đây là hình ảnh của Tổng thống Mỹ Donald Trump và Tổng thống Ukraine mới đắc cử ông Zelensky. Và hơn 300 trang tài liệu của Ủy ban Tình báo Hạ viện cũng được công bố cho phiên họp. Đây là hình ảnh của công ty viễn thông lớn nhất tại Mỹ, AT&T. Các chi tiết mới bắt đầu nổi bật. Phân tích của Zucker, phóng viên Bắc Mỹ. Bất cứ ai khi nghe phát biểu bế mạc của Adam Schiff tại phiên điều trần luận tội 2 tuần trước
có lẽ sẽ không ngạc nhiên với báo cáo của Ủy ban Tình báo Hạ viện công bố hôm thứ Ba. Tuy nhiên, báo cáo dài 300 trang ẩn giấu những thông tin mới nổi bật. Công ty AT&T cung cấp cho các nhà điều tra dữ liệu về các cuộc gọi của ông Giuliani, và dữ liệu này cho thấy thời gian và mức độ các cuộc gọi điện thoại mà luật sư riêng của ông Tổng thống Mỹ Donald Trump thực hiện với Nhà Trắng. Và để gần lại các bạn thấy rất rõ, đây là biểu trưng của hãng viễn thông lớn hàng đầu của Mỹ, AT&T, nơi lưu trữ các cuộc gọi điện thoại của các nơi tại nước Mỹ. Và vấn đề viện trợ của Mỹ cho các nước ở nước ngoài cũng có thể liên quan đến việc luận tội Tổng thống Mỹ. Đây là hình ảnh lính Mỹ và Ukraine đưa xe bọc thép ra khỏi máy bay tại sân bay ở thủ đô Kiev của Ukraine, nơi nhận gói viện trợ 250 triệu USD sẽ nâng tổng giá trị viện trợ của Mỹ dành cho Ukraine lên 1,5 tỷ đô la kể từ năm 2014, sau khi Nga sát nhập bán đảo Crimea vào nước Nga. Bắt đầu vào tháng 4 năm nay, ông Giuliani đã có vô số các cuộc điện đàm với các số điện thoại trong danh sách của Nhà Trắng, và đặc biệt Cục Quản lý Hành chính và Ngân sách Hoa Kỳ, một cơ quan của chính phủ chịu trách nhiệm cho việc đình lại gói viện trợ quân sự của Mỹ cho Ukraine. Trong khi chi tiết các cuộc gọi và trao đổi này chưa được làm rõ, sự tồn tại của những cuộc gọi đơn giản đã xói mòn lập luận của một số người bảo vệ Tổng thống rằng ông Giuliani hoạt động độc lập với các quan chức trong chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump. Và để gần lại các bạn thấy rất rõ rằng đây là những vũ khí mà Mỹ đã viện trợ cho Ukraine nhằm ngăn chặn cái sự ảnh hưởng và phát triển của Nga đối với đất nước này ngay sau cái việc mà Nga đã sát nhập và thao túng và thâu tóm bán đảo Crimea. Và đại sứ Mỹ ở các nước cũng đã được mời về để điều trần luận tội Tổng thống Mỹ. Đây là hình ảnh ông Gordon, đại sứ Mỹ tại Liên minh châu Âu. Nhiều nhân chứng bao gồm đại sứ Mỹ tại Liên minh châu Âu, ông Gordon, đã khai rằng ông Giuliani đã chỉ đạo họ theo lệnh của Tổng thống, gây áp lực buộc quan chức Ukraine phải mở cuộc điều tra và có lợi về chính trị cho ông Tổng thống Mỹ Donald Trump. Hiện giờ quan hệ giữa ông Giuliani và Nhà Trắng đang trở nên một ngày một rõ ràng hơn. Ủy ban Tình báo Hạ viện cũng đã thông qua việc cần phải luận tội Tổng thống Mỹ Donald Trump. Đây là hình ảnh của một cuộc họp tại Quốc hội Mỹ. Điều gì xảy ra tiếp theo? Câu hỏi đã được đặt ra. Ủy ban Tình báo đã bỏ phiếu phê duyệt báo cáo với 13 phiếu thuận và 9 phiếu chống và gửi tới Ủy ban Tư pháp Hạ viện. Các phiên điều trần của Hội đồng Tư pháp sẽ bắt đầu với 4 học giả về hiến pháp. Người ta sẽ giải thích luận tội và sẽ được thực hiện như thế nào. Nhà Trắng đã từ chối tham gia vào các phiên điều trần, cho rằng nó thiếu công bằng. Trong số các tội danh chính thức được xem xét có lạm dụng quyền lực, cản trở công lý và khinh miệt Quốc hội. Các đảng viên Dân Chủ đã quyết tâm bỏ phiếu luận tội ở Hạ viện trước khi năm 2019 kết thúc, với viễn cảnh một phiên tòa sẽ được mở ở Thượng viện vào đầu tháng 1 năm tới. Thì đây là hình ảnh của Hạ viện Mỹ, nơi đang thực hiện thủ tục luận tội Tổng thống Donald Trump. Và Tổng thống Donald Trump tất nhiên rất bực tức cho tiến trình luận tội này, và ông đã có những phát ngôn. Đây là hình ảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump dự kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Liên minh Quốc phòng NATO tại Anh vào hôm 3 tháng 12 năm 2019 vừa qua. Đảng viên Cộng hòa nói gì? Trước khi bản phác thảo báo cáo của Đảng Dân Chủ được công bố, Đảng Cộng hòa đã công bố báo cáo dài 123 trang của mình lên án các quan chức không được dân bầu đã ra làm chứng, nói rằng những người này bất đồng sâu sắc với phong cách của Tổng thống Trump và cả về quan điểm và quyết định. Báo cáo này buộc tội Đảng Dân Chủ đã có cố gắng quay ngược lại ý chí của người Mỹ và lập luận rằng họ đã cố gắng lật đổ Tổng thống từ ngày đầu tiên ông nhậm chức. Chủ tịch Ủy ban Tình báo Hạ viện Adam Schiff bác bỏ luận điệu của Đảng Cộng Hòa, nói rằng nó nhắm vào một khán giả, ông Trump, và bỏ qua bằng chứng áp đảo là ông Trump có những hành vi sai trái. Ở London, nơi ông đang tham dự kỷ niệm 70 năm thành lập Liên minh Quốc phòng NATO, ông Trump đã gọi ông Schiff là kẻ điên, tâm thần và loạn trí. Thì thực sự những phát ngôn của Tổng thống Mỹ Donald Trump khá mạnh mẽ, và ông cũng thẳng thừng tuyên bố như vậy. Và các cáo buộc được đưa ra
là Tổng thống Donald Trump đã lạm dụng quyền lực để làm khó các đối thủ chính trị của mình. Đây là hình ảnh cựu Phó Tổng thống Mỹ Biden. Trump bị cáo buộc gì? Đảng Dân Chủ nói ông Trump đã ra giá 2 lần với Ukraine 400 triệu đô la viện trợ quân sự vốn đã được Quốc hội Mỹ phê chuẩn, và một cuộc gặp gỡ tại Nhà Trắng với ông Zelensky để đạt được các cuộc điều tra. Họ cho rằng áp lực chính trị này đặt lên một đồng minh dễ bị tổn thương của Mỹ là lạm dụng quyền lực. Cuộc điều tra đầu tiên mà Tổng thống Trump muốn Ukraine thực hiện là nhắm vào ông Biden, đối thủ chính trị của ông và con trai của ông Biden là Hunter. Ông Hunter từng làm trong ban quản trị một công ty năng lượng ở Ukraine khi ông Biden đang là Phó Tổng thống Mỹ. Điều thứ hai mà ông Trump yêu cầu là Ukraine phải cố đưa ra một thuyết âm mưu rằng Ukraine chứ không phải là Nga đã can thiệp vào cuộc bầu cử của Mỹ. Thuyết âm mưu này đã được công bố rộng rãi và cơ quan tình báo Mỹ đã nhất trí cho rằng Moscow đứng sau các vụ tấn công hệ thống email của Đảng Dân Chủ vào năm 2016. Thì như vậy, rõ ràng ngày càng có nhiều những cái bằng chứng cho thấy Tổng thống Mỹ Donald Trump phải trả lời nhiều câu hỏi của Hạ viện. Và tất nhiên, mặc dù vậy, trong lịch sử nước Mỹ thì chưa từng có Tổng thống nào bị phế truất chỉ vì luận tội. Đây là một mô hình các bước luận tội Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ phải bước qua. Và để gần lại các bạn thấy rất rõ, mô hình này khá phức tạp và phải qua nhiều bước một cách rất chặt chẽ, rồi cuối cùng mới đến ra một cái biện pháp cuối cùng. Luận tội được thực hiện như thế nào? Luận tội là đầu tiên đưa ra các cáo buộc của một quá trình chính trị gồm 2 giai đoạn để Quốc hội có thể bãi nhiệm một Tổng thống. Nếu Hạ viện bỏ phiếu thông qua việc luận tội, Thượng viện buộc phải tổ chức một phiên tòa. Một cuộc bỏ phiếu tại Thượng viện đòi hỏi phải chiếm đa số 2/3 để kết án Tổng thống, được tiên đoán là không thể xảy ra trong trường hợp này do đảng của ông Trump đang kiểm soát Thượng viện. Chỉ có 2 Tổng thống Hoa Kỳ trong lịch sử là Bill Clinton và Johnson từng bị luận tội nhưng không bị kết án và không bị bãi nhiệm. Tổng thống Nixon từ chức trước khi ông có thể bị luận tội. Thì như vậy là không có Tổng thống nào vì luận tội mà có thể bị bãi chức. Và điều đó chúng ta có thể theo dõi tiếp trong thời gian tới. Tại các nước tự do và dân chủ với nhà nước pháp quyền thì người dân thường cho đến Tổng thống đều phải bình đẳng trước pháp luật. Chính nó là cơ chế để kiểm soát quyền lực lẫn nhau nhằm giữ cho đất nước luôn ở thế cân bằng, ổn định, phát triển và phục vụ người dân. Ngược lại, ở Việt Nam, mặc dù cũng có bộ máy công quyền ăn lương ngân sách rất đông đảo, nhưng hiến pháp và pháp luật không được áp dụng như nhau cho mọi người. Vì hệ thống hành pháp như quân đội, công an, hệ thống tư pháp như tòa án, lập pháp như Quốc hội đều nằm dưới sự chỉ đạo, điều khiển và giật dây của Đảng Cộng sản độc tài nhằm phục vụ cho ý muốn của thiểu số, đó là các đảng viên của họ mà thôi. Chính bất công này đã dẫn đến sự việc những kẻ độc tài như Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mặc dù đã rất già yếu, bệnh tật nhưng lại tự nhận là một trường hợp đặc biệt để giành và ngồi mãi trên 2 chiếc ghế cao nhất của đất nước. Đây chính là vật cản cần phải loại bỏ vì sự phát triển của dân tộc Việt Nam với trên 90 triệu người dân Việt trong thời gian tới. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay, thứ Năm, ngày 5 tháng 12 năm 2019. Các bạn hãy chia sẻ, bình luận và bấm nút theo dõi YouTube và Facebook Thời báo.de để luôn nhận được những thông tin mới nhất, nhanh nhất và trung thực nhất. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào bản tin lần tới. Trung Khoa từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức.